Rồi, xin chào các bạn nha. Hôm nay chúng ta sẽ làm một cái bài cho những cái bạn luyện thi vào Đại học Mỹ thuật à, Hồ Chí Minh hoặc là Hà Nội luôn. Cái bài này rất là quan trọng thì thầy sẽ giảng trên Affinity nha. Affinity bây giờ em nào mà không mua bản quyền Adobe xài Affinity cũng được. Thì bạn hình dung cái chiều cao này nè, nó đang như một cái tờ giấy. Thì bạn sẽ chừa trên dưới theo cái nguyên tắc là cái dưới bạn chừa nhiều hơn. Ví dụ cái tờ giấy chúng ta thi là cái tờ A1, đúng không? A1 là 40 60 hay 60 80. A1 A2 đó, đúng không? Thì ở dưới nhiều hơn, bởi vì theo cái nguyên tắc cái trọng lực thị giác thì chúng ta sẽ bị kéo từ trên xuống, con mắt nó sẽ rơi xuống, tức là cái hình á chúng ta vẽ xong, đúng không? Thì theo cái thị giác mình, nếu mà bạn để vô giữa cái tờ giấy luôn thì chúng ta cảm giác là nó rơi xuống, nên là phải vẽ là ở dưới chừa nhiều hơn. Đó là nguyên nhân tại sao nhiều em nó không hiểu khi mà thầy cô không giảng thì nó sẽ không hiểu. Đó, đây là cái mẫu bài vẽ này, là cái mẫu là có tư thế chuyển động, nó khác với lại cái mẫu mà thẳng đứng, đứng thẳng đơ đơ ha. Mà chuyển động này á thì trong quá trình học này là bạn còn học được bởi vì mình học là mình luyện luôn mà, về kiến thức á, thì bạn học được cái nguyên lý. Thì mình sẽ vẽ ở đây vừa minh họa luôn. Nhìn vô cái cơ thể người này, bạn thấy không, là đường cong nè, thấy không, hướng này, thấy không, hướng này. Tức là trước tiên vẽ nguyên lý là chúng ta phải nhìn ra hướng hình. Đó là hai cái hướng chính yếu của cái dáng người này. Bởi vì tại sao mình phải xác định như vậy? Bởi vì vẽ ra hướng hình này thì bạn sẽ có cái căn cứ để bạn hiểu là vậy thì cái trọng lực của nó ở đâu. Cái đường trọng lực là cái đường mà để giữ cho tư thế cân bằng. Khi mà đứng hay tạo dáng gì đó thì nó sẽ theo một cái trọng lực. Đó, bạn thấy con chuột mình rê không? Mình vẽ hai hướng như vậy nè, rồi bạn sẽ hiểu là vậy thì cái đường trọng lực nó khoảng khúc này nè, thẳng đây, nó là cái đường trọng lực để mà nó giúp cho hai cái hướng hình này cân bằng, thấy không, đúng không? Đó, bạn hiểu, bạn phải hiểu cái nguyên lý như vậy thì khi mà bạn vẽ bất kỳ một cái nào thì bạn vẽ bất kỳ cái nào thì bạn cũng có cái nền tảng đó để bạn tự tin bạn vẽ. Mình có cái trục trọng lượng như vậy rồi. Tiếp theo nào là dùng bút chì ha, để bạn đo những cái khoảng cách lớn. Ở đây theo mẫu bạn dơ cây viết chì thì khi bạn đã biết cái cách đo rồi, chúng ta dơ viết chì lên theo cái kiểu là chúng ta giống hàng những cái khu vực quan trọng nhất nè. Ở đây vẽ ra một số cái chỗ nè, rồi mình sẽ giải thích từng điểm mấu chốt ở đây. Đây là cái biên của cái cao nhất, đây là biên của cái thấp nhất, đây là cái khúc. Chọn cái rốn vì sao? Nó là khúc gần giữa, phải không? Nó gần ở giữa nè, đúng không? Hai, nhớ là đừng có cố định một cái khoảng gì đó, mình nói là nó gần thôi. Để làm gì? Để khi mà bạn canh những cái tỷ lệ đó vô thì ví dụ cái tờ giấy vẽ của mình bên đây là cái khu vực nè, bên đây là cái khu vực cái giấy vẽ, thấy không? Đây, cái giấy vẽ chúng ta nè, cái khu này nó sẽ là cái khu vực cái giấy vẽ, thấy không? Canh như vậy để mà chúng ta xác định là vậy thì cái rốn xíu nữa nó sẽ ở đây, hiểu không? Và như vậy thì đo những cái mảng lớn. Tại vì mình thấy có nhiều phương pháp, đương nhiên có nhiều phương pháp lắm, mỗi lớp sẽ có một phương pháp, thì mình sẽ không có so sánh từng phương pháp riêng đâu, bởi vì của mỗi một lớp khác nhau, mà mình chỉ nêu ra một số phương pháp có tính ứng dụng cao mình dùng và thấy hiệu quả cho các em thi dễ dựng hình. Có những cái khó theo kinh nghiệm thì nói nhiều khi các em không hiểu được ha.
ấy lại để tại vì mình đang làm phần mềm, thành ra phải ấy lại cho nó đúng cái phương pháp, cho nó đúng cái tab hiện ra để dễ làm nè. Mình neo cái này lên đó, không rồi tiếp tục vẽ Affinity là mới xài hơi lộng cộng xíu đó. Thì cái đường trọng lực như vậy thì thật ra bạn nhìn ở đây này, bạn có thể xác định luôn đường trọng lực nó khoảng là đầu gối á, đầu gối của cái anh này nè, thấy không, giống xuống, thấy không đó, tức là cái đầu gối của ảnh là khoảng khúc này nè, thấy không. Vì bạn thử nè, bạn đo từ cái rốn nè đến đầu gối, thấy không, rồi từ đầu gối xuống đây mình thấy nó dài hơn một xíu đây, tức là đầu gối của ảnh là khoảng cái khúc này. Và nó cũng đồng thời là cái cách để bạn dựng ra được, ví dụ xương đùi cong ra ngoài, xương cẳng chân ở dưới nè, đây cong vậy. Cái bài giảng này của mình thì nó giúp ích cho cả những bạn mà làm phim luôn, hay là dựng hoạt cảnh mà có về con người thì bạn hiểu được, thì bạn sẽ sketch được anatomy ha. Đây hoàn toàn là những cái bài giảng anatomy rất cơ bản, ứng dụng ngược lại cho những cái em mà đi thi, đúng không đó. Cái bàn chân, đúng không đó, bàn chân thì bạn cũng làm ra cái khối đó, cái khối cơ bản, tức là chúng ta cứ dựng ra những cái khối đó và xác định hướng nè. Đây zoom lên để bạn hiểu cái cách bàn chân, cái mu bàn chân, đúng không, cái diện này đó. Đây cái cách vẽ cũng quan trọng, cái cách dựng hình nó khiến cho chúng ta thực hiện cái bài nó dễ dàng. Và quan trọng bạn biết gì không, là cái duy trì cảm hứng xuyên suốt cái quá trình vẽ bài mấy tiếng đồng hồ. Rồi chúng ta có được cái khung, chúng ta qua cái phần là xác định cái thân người. Tại vì cái rốn nè, bạn thấy cái xương đùi không, nó thẳng cùng đường cong lên cái rốn luôn. Cái rốn nó chính là chỗ này ha. Mình ở đây mình xài màu đỏ đi ha, màu đỏ đây đó. Và như vậy thì sao, bạn nhìn vô cái vị trí cái rốn nè, chúng ta theo cái chiều dọc nè đó, chúng ta ấn ra vậy thì cái bụng và cái lườn đằng sau khúc này, đúng không đó. Và theo cái hướng vặn người thì cái xương lồng ngực sẽ đây, xương sườn đó ở đây nè, thấy không đó. Lên đây là xương sọ, bạn nhìn cái đầu ở đây là theo phối cảnh rồi ha. Vậy thì khối xương sọ, cái mặt hơi cúi nghiêng nhìn lên thì chúng ta xác định như vậy. Đây cái diện mặt đằng trước nè, chuyển qua màu đen đi để bạn hình dung nè. Diện mặt đằng trước chúng ta vậy, tức là cái bài này thực ra nó là kèm cái bài vẽ chân dung chung với lại anatomy luôn, thấy không đó. Diện khối mặt ở đây, cái hốc mũi nè ở đây, thấy không, hốc mũi đây, cái diện mặt đằng trước ở đây đó. Và vì theo phối cảnh nè, thành ra cái đường lỗ tai bạn thấy nó cao hơn xíu, cho nên lỗ tai nó sẽ nằm chỗ này, thấy không. Đây cái trục cổ ở đây, hai bên này là cái cơ này. Khi bạn nào mà tập gym á, nó có cái cơ này, thấy không, cơ bắp tay đó. Tức là cái cách mình là sẽ giải thích cho bạn hiểu là những cái cơ này mình giải thích như vậy để bạn hiểu nó quan trọng như thế nào trong quá trình mà mình dựng hình. Bởi vì là nó sẽ xuyên suốt bước tiếp theo khi mà tạo ra vẽ khối của các cái cơ, thấy không đó. Những cái đường cong cơ thể nó chính là cái triết lý, nó là ngôn ngữ thị giác, thấy không đó. Bạn thấy mình vẽ trước những cái đường cong
men theo cái cơ, và vừa vẽ bạn vừa giống hình lên trên để bạn xác định. Ví dụ đây, làm bớt cái thân nè, chúng ta nhìn theo cái cơ này, đúng không? Nó bắt lên đây, cánh tay này bắt lên, và đây là con chuột. Đây, cơ bắp tay trước, bắp tay sau á, ở đây là cùi chỏ nè. Theo phối cảnh mà, thì như vậy cái cánh tay trên này, đúng không? Cái khối nè, bạn phải xác định vậy nè, chỗ này vẽ ra một đường như vậy đi, để khi bạn tạo khối một hồi chỗ này bạn mới dễ, đúng không? Rồi tiếp theo là khi đã xác định được vậy thì bằng tay khu vực này thì cái cây bạn phát thảo ra nhẹ nhàng thôi, nó gác lên cái vai bên đây, đúng không? Đưa ra phía trước ở đây. Tại vì có cái cây rồi thì làm gì bạn vẽ ra cái khối bàn tay nó dễ. Đây ha, đó. Bên đây cũng vậy, khi xác định được cái cây gác qua rồi nè, bạn vẽ khối bằng tay, từ việc là xác định cái cánh tay nè, cơ trước cơ sau ở đây nè, bạn vẽ ra bàn tay. Và những cái chốt chỗ này nè, màu đỏ nè, đây tiếp tục xài màu đỏ. Đây, nhiều bạn vẽ chỗ này sẽ hỏi là làm sao xác định được cái vị trí, không? Thì đó là do thứ nhất bạn giống, bạn có thể nếu giống theo chiều dọc, đúng không, là bạn giống xuống cái xương đầu gối. Nếu giống theo cái đường ngang thì bạn canh theo cái xéo gần. Xéo gần có nghĩa là lúc đó là cái phương pháp là giống theo góc, tức là bạn hình dung nè, trên hình nè, hình dung một cái đường xéo từ cái khuỷu tay này lên đầu và xéo ngang từ đây xuống đây, thì chính là mình xác định cái góc này nè. Đó, thì tự nhiên lúc đó bạn sẽ xác định được vị trí này ha. Rồi từ vị trí này mình phát triển lên cái cánh tay trên theo phối cảnh thì nó ngắn như vậy thôi, nhưng mà khi mà lên khối á, thì nó sẽ rõ ràng. Sáng tối mà thì sẽ cho thấy được xa gần, thấy không? Rồi bây giờ quay lại cái phần bụng, phần lườn, xương, khung xương, sườn. Đây, khung xương sườn ở đây. Rốn ở đây, đúng không? Đùi, xương đùi có rồi thì bạn vẽ đùi. Đây. Đây. Bắp chân. Bắp chân ở đây. Này là bài này là mục đích là để bạn xác định hướng hình trước. Bắp chân nè, đầu gối ở đây, rúng đây, hướng hình ha. Đó. Đó, vậy thì là bài này là bài đầu tiên các bạn sẽ xác định hướng hình ha. Hãy follow kênh, theo dõi kênh, subscribe kênh để tiếp tục quay lại những cái bài khác với những tư thế khác và hấp dẫn hơn, và để nó có cái nguyên lý vững vàng hơn nha bạn. Hẹn gặp lại.